Đưa chân dạo quanh hết khắp phố xá bụi bay vào má. Bùng rèo đâm má anh ta phải shop 10 ly mì gói. Đập vào đâm má anh muốn chơi phới. Wow, oh my god. Nàng thừa là ai xin đến đâm đuối không ngày từng ngát. Đứng trên đỉnh thức hát nhạc nghe nhạc lướt qua. Tiếng xe đầy tình đã đánh xem như duyệt chúng ta. Tay buông cái ly mi xuống nhiều người nhìn qua đây. Anh không nổi tiếng Hàn Quốc thì biết nỗi xa đang nghe lo linh mộng mơ anh đi đâu mất. I fall in love. Đôi chân chạy nhanh hết tất. Yêu sao cho vừa, vì tình yêu nên đâu có muốn dâng tới. Gian tình là gì, mây mù rằng đừng khuya khuất lối đôi qua. Thế gian tình là gì, như một bộ phim slow mo, tình tình trong em nhảy đèn màu. Oh, the thing of you là thứ khiến em đau đầu. Yeah. Anh đâu hay biết bao đêm nhung nhớ anh từng đêm ao thức một hôn đó. Em nguyện xin giữ trong lòng từng phút giây. Em nói em sẽ về đây khi mùa đông tan. Anh nhớ em khi từng